Welcome to session 3 of the Print Persuasion Masterclass. In this session, you're going to be meeting a gentleman that goes by the name of Frank Kern. Frank and I have been making friends over the last, Frank, year and a half, something like that? Something like that. And as we've been getting to know each other, I think we've found that our off-kilter senses of humor somehow kind of line up. And maybe that's why we're making friends, I don't know. But lately, over the last several months, after making friends with Frank, I actually started reading some of his copy and then got to see him speak at a friend's program. And I thought to myself, oh my God, this guy is like a copywriting genius. And so when I was putting together the Print Persuasion Masterclass, I asked him to come and teach a session, and he agreed to do that. So, Frank, are you ready? I am ready, and I only have one request, and that is if anyone's taking notes, when you're writing down copywriting genius, I want you to make sure that the J in genius is capitalized. It's very important. I don't want any kind of bad grammar or punctuation going on in the notes. That's what I'm talking about. So Frank's prepared a presentation. He's going to give it. I'm going to just comment and ask a couple of clarifying questions here and there. So Frank, why don't you take it away? Okay, well, everybody, I'm Frank Kern, and today I'm going to talk about why you and me and everyone else who's doing business on the internet actually has a head start over everybody else. And I'm going to talk about how to get rich using this unfair advantage you have. And for years, I used to believe, only because I was taught, that when it comes to marketing and copy and direct response, the internet specifically is no different than any other kind of advertising media. Media is media is media. There's no difference between marketing and selling on the internet and marketing and selling through direct mail or billboards or whatever. And I believed that for a long time, and also taught it, but now I admit that I was wrong. And after careful consideration, I believe that the internet is a vastly different medium, and if we can understand how it works and apply the psychology of a typical internet user to our copy, we can really get ahead and have some profound impact on our sales, which I think is why everybody's listening. It's a little bit weird for me to be doing a presentation like this not in front of a live audience. I'm usually used to working in front of people and engaging response that way, so please bear with me if this gets a little bogged down or if I start to get lost, and Evan just kind of pull me back on track if I get out of it a little bit. But we'll get started. That's my favorite job. I'll make a good get you back on track guy. All right. See, together there's nothing we can't accomplish. My first little slide here is called Grandpa Was Right. It really was harder. And I want you guys to think about for a minute what an incredible opportunity we have today in terms of reaching people and selling to people over the internet. It sounds hypey, I know, but if you could just suspend that hype detection mechanism in your brain for a minute and realize I have nothing to sell you today, then I think this point will really hit home. Years ago, maybe even as soon as 10 or 15 years ago, the only way that we could take a concept or a new product or a new business idea and get it in front of hundreds of thousands or millions of people were traditional means, such as space ads in newspapers and magazines, or direct mail, or you could advertise on the radio and advertise on television. And up until now, all marketing was pretty much formulated based on those mediums. If I were to have to survive in that kind of an environment where that was all you could do to get your business out there in front of people, and it was all you could do to sell stuff to people, I would personally be screwed. And I've got the great fortune of having come alive, so to speak, in terms of marketing on the internet, period. So it's always been a constant for me. I've never done anything else. But taking it away, it'd be horrible. If you think about it for a minute, space ads, newspapers and magazines, tremendous disadvantage compared to what we have right now on the internet. They take forever to test or even see the ad run, and they cost a fortune. $10,000 for a full-page ad if you're lucky, in some small magazines. Direct mail, same thing. Costs a ton. You've got tons of variables in there. Your list could be bad. The mailman could be drunk. And that's not funny, man. Have you ever read Post Office by Charles Bukowski? That chronicles his life as a mailman. He was drunk the whole time. So it takes forever to test, too. And then, of course, there's radio, costs a fortune, shotgun approach. You
you're not really targeting your market that well. And of course, it's expensive. And TV, same thing as radio. Now, I'm not knocking any of these things, and I know I'm probably telling a lot of people stuff they already know, but I just want to drive home the fact that we are in a position to break new ground here. And new ground in marketing and in copywriting and in persuasion is being broken by people who are paying attention to the way an internet user differs from someone who's interacting with you from these more traditional media. So, thanks to Al Gore, now we have this wonderful thing called the internet. So, here's why it's different than other media. First of all, we can get you exact targeting of your market. Like with direct mail, you can get pretty good. Like if you rented a list from SRDS and you wanted, all the 30 to 40-year-old males with American Express cards who subscribe to Rolling Stone or something, you can get targeted that way. But the internet can really give you exact targeting. Think of pay-per-click search advertising. I mean, if someone types in singles club in Wyoming, then you can market directly in front of that person with a message that says, forget going to singles clubs in Wyoming. David D'Angelo's incredible pickup mastery will have women flying from Cancun directly by helicopter and landing in your living room, which really happens, by the way. So, and of course, you have site-targeted banners. You can advertise in very specific niche-related email newsletters and so forth and so on. I think everyone gets the point. And of course, now what the internet gives us, which we never had before, was performance-based advertising, such as cost per action, basically affiliate programs and so forth, where you don't even spend anything unless the customer is generated. And of course, now online we have real-time testing, which we've always had. So if you're getting 1,000 visitors a day to your website, you can be split testing landing pages and headlines and calls to action in real time. Not like 10 or 15 years ago when you'd send out 10,000 pieces of mail, hope that they ordered a lot from piece A more so than piece B, and wait forever and count all the different things and hope they filled out the coupon right and all that kind of stuff. And of course, we have instant exposure now. So if Eben and I want to come up with a new product called Triple Your Dating or something, we can have that in front of millions of people overnight if we want to, just by buying targeted email drops, legitimate email drops, of course, not spam or doing banner advertising or whatever. So we definitely have an advantage. But the biggest advantage, and the one that's not as obvious, is the fact that we can build relationships with people like never before, and we can do it in a fashion where it feels to them and appears to them like we're talking to them one-on-one. We've never been able to communicate as frequently and as cheaply through so many different modalities as we can now online, and I'll address 2 points in that. First of all, the frequency and cost. Everybody has probably heard of an autoresponder or used one. Well, if you think about where we are now, we take this kind of thing for granted, but if you go back in time, 15 years or so, when there were no autoresponders, before Al Gore invented the internet, we'd be hosed. So if someone responds to one of our full-page ads, which cost us a fortune to begin with, anytime we want to connect with that person, we have to stick a piece of paper in the mail, put a stamp on it, hope the drunk mailman finds their place of business and delivers it to them, and hope that they read it. Or we have to have a telemarketer call them or whatever. Where now, we can write an autoresponder sequence and go away for a year if we want to, and that person's still being contacted every day, and it doesn't really cost us anything. So that's groundbreaking for us as marketers right there. And then being able to access people through different modalities is huge. And what I mean by modalities is different ways of communication, such as them reading something, such as them listening to an audio like you're listening to this right now, or maybe even watching a video. So now we communicate with our customers and prospects through email broadcasts. We can get them through all the audio files. We can get to them through podcasting. We can put YouTube videos up there for them, and all this stuff costs us relatively nothing. Of course, we can do teleseminars, which is nothing new. So what we have right now on the internet is the ability to do the natural process of selective selling, or seductive selling, I should say. And seductive selling is a term that I probably didn't make up, but I just chose to use because we're doing this interview with Evan today, and he sells to the seduction market, so I thought it would be cool. But if you think about the way most people go around trying to sell something either on. Rồi, nghe là cái sofa là người ta đang nói về các cái hình thức mà ví dụ như là internet mail hay là gì đó, quảng cáo online, rồi là trên TV, trên
các cái phương tiện thông tin đại chúng vân vân, thì là nó có thể là đứt mình xuyên không gian và thời gian được. Là có à, khi mà mình ở một chỗ rất là xa, người ta ờ, ở một cái chỗ khác thì nó vẫn cứ có thể là tác động được đến người ta. Và đồng thời là ví dụ như mình có đi, coi như là mình đăng cái quảng cáo lên, xong rồi mình đi đâu đó phải cho cả năm đi, thì là trong cái thời gian đó thì cái quảng cáo đấy nó vẫn cứ giúp cho cái người người khách hàng tiềm năng, người ta biết đến mình và người ta đã tương tác với mình ở trong cái mức độ nào đấy. à, thì anh có nghe nó về cái phần mà à, nó cũng có tất nhiên là nó phải có một cái cost nào đó. Nhưng mà cái đoạn đó thì anh nghe cũng không có rõ lắm. Em lại thấy là cái mà anh hiểu là trong đấy là các cái hình thức mà quảng cáo mà về, nói trên về mặt hình ảnh và rồi về cái dạng mà điện tử á, thì là nó có một cái lợi như thế. Đó, người nói là cost relatively nothing này, có 4 cái ý. Ông có biết là có khả năng là test. Test có nghĩa là khả năng là anh kiểm tra. Có nghĩa Vâng. là hồi xưa nếu mà không có internet thì anh test rất là lâu. Anh phải gửi thư cho người ta, xong rồi ông nói đùa là kiểu mailman drunk chứ, say rượu đúng không, thì chắc đến nhà người ta được, xong chờ người ta phản hồi thứ khi cả mấy tuần, đúng không? Nhưng đây cái internet cho các anh khả năng test trong vòng vài giây. Thì nếu mà lâu ra thì cũng ngày rồi, quá nhanh. Khi vài giây có thể anh biết rồi đó. Có những cái test như vậy gọi là speed test đấy. Anh làm 2 quảng cáo A và B, anh chạy đồng thời thì xem cái nào là phản hồi tốt hơn. Đó, anh chẳng hạn như anh trang biển ở nhà anh đúng không, bao nhiêu lâu sau mới có người hỏi thì anh không biết là cái biển của mình có ok không, phản hồi rất lâu. Nhưng trong internet mà anh đăng mấy quảng cáo, trong 1 ngày sau là anh thấy phản hồi này là không có bao nhiêu người xem, cái đó nó hiện lên đâu, số người xem họ đến từ đâu, Sài Gòn, Hà Nội. Đó. Đây là cái test, khả năng test rất là nhanh, tốc độ phản hồi đấy. Cái thứ hai như là cái exact targeting, có nghĩa là nó cho anh vào đúng cái người ấy luôn. Chứ hồi xưa không có internet, anh đi anh quảng cáo chẳng hạn như anh muốn IELTS thì anh đi gõ cửa, ô bạn dùng IELTS không, ô không biết, không chính xác được. Nhưng cái quảng cáo hiện đại thì nó cho anh chẳng hạn như là tất cả những phụ huynh có con đang học cấp 2 đó, ở Sài Gòn đó. Giống như ông nói là em không, ý của ông như là trong cái máy bay ấy, thì thằng bay thẳng đến cái chỗ đấy luôn. Đó, đưa cái thông tin luôn chính xác là mức độ như vậy thì nó tiết kiệm rất nhiều thời gian, tiết kiệm tiền bạc của mình. Và cái ý thứ tư là ở đây là ông nói là cái mà hidden ấy, là không ai nhìn thấy được cái tiềm năng của internet marketing, nó là cái build relationship one on one, gần như là frequently. Chẳng hạn như là anh có thể tạo được cái email list 40 phụ huynh chẳng hạn, thì anh lập trình cho nó, thì cứ 2 ngày nó gửi một lần thông tin vậy, mà nó forever luôn. Nếu mà phụ huynh họ không unsubscribe cái email list của anh ấy, thì nó cứ chạy mãi mãi, thì khả năng nó là build relationship. Chứ bình thường là anh dạy một học sinh xong đúng không, nó hoặc anh nữa là nghỉ, không nói chuyện với nó trong vòng 10 năm tiếp theo, đúng không, nó không có cái follow up. Nhưng mà với internet marketing nó giúp cho anh build cái relationship, biết đâu một ngày vui vẻ nào đó 10 người sẽ quay lại học với anh, đúng không? Anh phải keep update họ liên tục, vì anh Quang của bây giờ khác anh Quang cách đây 2 năm rồi, đúng không? Nhưng họ không nhìn được cái đó. Đó là build relationship. Cái thứ ba, cái thứ tư nữa là như nói đó là cost relative to nothing. Anh làm cái video trên YouTube không mất đồng nào hết, làm chạy một cái video Facebook gần như không mất đồng nào. Anh chạy quảng cáo Facebook có khi anh chỉ mất 50.000, 70.000, chỉ chạy quảng cáo Zalo còn rẻ hơn nữa. Đó là 4 cái ý. 50.000 là một tháng à hay là sao? Đó, Tức là 50.000 70.000 là một tháng hay là một không một lần ấy. Chẳng hạn như là một lần? ngày anh chạy trong 2 ngày 3 ngày, nhưng mà anh có, nó có set budget anh hiểu không, tôi chỉ 70.000 thì có thể anh sẽ reach ít người hơn.
thì đến được còn 50 người, 100 người thôi. Anh muốn test cái đó nữa. Đấy là chạy quảng cáo nhé, còn anh đăng trên YouTube, Facebook gì đó làm nothing, đâu có sao anh đâu nào đâu. Đây, mình tiếp này. Hình như lúc bật lại nó không chạy. Để vào cái file file download tải xuống. Ở trong lúc chờ đợi thì anh thấy học bài học rồi. Cho nên nó là nói về cái lợi ích của việc nên quảng cáo online. Đấy, cái lợi ích này. Welcome to session 3 of the print. And he sells to the seduction market. So, but if you're buying from someone you know, like, and trust, and you felt like you've known them for a long time, even if you haven't. If you just have that Nghe perception, chưa? then it's a no-brainer. That fear is eliminated and you're ready to go. Nghe được không? So, if I were to have to sell, Nghe lại chưa xe tiếng. Đấy thì chắc là nghe qua cái loa của em. in one of those two environments, of course, I would choose the latter because it's easier. Không khác cái trước bao So nhiêu. if you think about it, like, what's the Hơi nhỏ đấy, best cái way to audio sell something? của cái ông này hơi The nhỏ. best way to communicate Nghe được rồi đúng không? prospects. I think everyone would agree that the most effective way would be face to face. I don't mean effective Zoom at it from a different perspective, because this is something that in this outrageous headline or whatever, and therefore gotten your attention. First of all, the frequency and cost. Everybody has probably heard of an autoresponder or used one. Well, if you think about where we are now, we take this kind of thing for granted, but if you go back in time, 15 years or so, when there were no autoresponders, before Al Gore invented the internet, we'd be hosed. So if someone responds to one of our full-page ads, which cost us a fortune to begin with, anytime we want to connect with that person, we have to stick a piece of paper in the mail, put a stamp on it, hope the drunk mailman finds their place of business and delivers it to them, and hope that they read it. Or we have to have a telemarketer call them or whatever. Where now, we can write an autoresponder sequence and go away for a year if we want to, and that person's still being contacted every day, and it doesn't really cost us anything. So that's groundbreaking for us as marketers right there. And then being able to access people through different modalities is huge. And what I mean by modalities is Rồi, tác động với mọi người và nhiều cái modalities, có thể là viết này, audio này, video. Đấy. Thì bình thường xưa nó chỉ là về gửi thư thôi đúng không? Đây có thể dùng nhiều cái modality. different ways of communication, such as them reading something, such as them listening to an audio like you're listening to this right now, or maybe even watching a video. So now we can communicate with our customers and prospects through email broadcasts. We can get them through all the audio files. We can get to them through podcasting. We can put YouTube videos up there for them, and all this stuff costs us relatively nothing. Of course, we can do teleseminars, which is nothing new. So what we have right now on the internet is Cái podcasting em nghĩ rất là hay. Anh em có thể mình làm cái đó được. Là hay giống như một cái interview đó. Xong mình đăng lên Spotify này, xong lên iTunes này. Thì anh tạo ra cái podcasting thường xuyên như vậy. Giống như anh em chỉ phỏng vấn hỏi nhau thôi. Ồ, theo bạn làm cái này như này, đăng lên thành một kênh riêng của mình. Đó, một cách nữa. Thế thì là nó lại vượt qua được cái là dạng như là phải xuất hiện từ ống kính, phải ngoại hình nó chỉ qua cái âm thanh thôi thì nó có cái lợi của nó đâu. Đúng rồi. Thì mình không phải là chạy trước về ăn mặc cứ về quá nhiều về hình ảnh. Lúc đầu mình có thể làm cái đấy trước, đơn giản. Sau anh cứ làm đến hàng ngày thường xuyên thì anh sẽ là chuyên gia. Anh tưởng tượng ngày nào anh cũng làm cái Spotify về cái post gì đó, gọi cái gì nhỉ, post gì đó, podcast. Ừ. Về cái IELTS thì trong vòng tháng rồi là anh biết siêu, chưa nói chuyện 6 tháng anh chuyên gia. Còn anh không làm gì hết, không làm cái podcast lần nào hết, thì năm sau thì kiến thức của mình đã có nhưng nó chưa cô đọng, hiểu không?
mà chưa làm những cái quảng bá cho mình. Khi mà mình làm thì là nó sẽ lặp lại kiến thức cho mình cũng là một cái Đúng rồi, lần học. nó lại giống như em đã học cái này lâu lắm rồi. Nhưng mà khi mà nói chuyện với anh hàng ngày đấy, nhớ lại rất nhiều, mình thấy thì sức mạnh của nó rất kinh khủng luôn. Ừ. Và 5 phút nữa thì anh đã tổng kết được bài học gì hôm nay? Thì bài học này là về lợi ích của việc quảng cáo online, và cái tác dụng của nó là nó có thể xuyên không gian thời gian, và có thể là ờ, làm một lần dùng nhiều Như thế lần. nào gọi là xuyên không gian thời gian ạ? Ừ. Như thế nào để Ví dụ gọi là xuyên không gian thời gian? không gian thời gian là ví dụ như bây giờ mình đưa ra cái quảng cáo rồi mình không có tương tác với nó trong một thời gian nào đấy, thì là cái những người khách hàng tiềm năng người ta vẫn cứ đọc được của mình, và người Đúng ta rồi. vẫn có hấp thu những cái mà mình đã quảng cáo. Rồi còn ví dụ như ở đây thì mình làm một cái podcast này, có thể là đâu đó trên tận Lạng Sơn có những người người ta nghe được và tương tác. Đó thì cái đó thì em thấy hay đấy, có nghĩa là của anh cái quảng cáo của anh hiện tại nó đang xuyên thời gian. Đôi khi anh đi ngủ người ta vẫn xem cái quảng cáo của anh ngoài cửa đó, nhưng nó chưa xuyên được không gian, đúng không? Một người ở Cần Thơ họ chia sẻ mình làm thêm cái xuyên không gian nữa thì tận dụng được thêm cái gọi là cái gì dimension này nữa. Đó. Đấy, cho nên là cái ý nghĩ của anh từ cái này hôm ấy là gì, tức là bây giờ mình ngoài cái việc là mình quảng cáo trực tiếp là mình sẽ là làm với sinh viên của trường đại học ngay bên cạnh, thì là đồng thời mình cũng có thể là làm ra một cái gọi là giống như là đế chế IELTS online chẳng hạn. Đúng rồi, hay Mình đấy, anh ghi từ đấy xuống, anh có thì là, từ đấy hay đấy, chế IELTS online, đúng không? đó thì là lúc đấy thì mình sẽ xuyên được không gian, và như thế thì là mà đồng thời là cái mà quảng cáo cho những người local ấy, đôi khi người ta lại thấy là bình thường quá. Ừ. Đó, là một người là quảng cáo là học bình thường thôi, nhưng mà ở xa xa kia nhiều khi là bảo ôi trời, có cái ông này hay lắm nè, ông ấy không biết ông học ở đâu mà ông dạy tiếng IELTS cực kỳ dễ hiểu, ví dụ như vậy. Thì là nó cũng có một cái lợi là ở đấy nữa. Tất cả anh cũng nghĩ là cái chuyện mà mình mình khi đi lại lại để dạy để người ta đến, người ta đi bao giờ nó có một những cái mà trở ngại nhất định, thì Ừ. là cái cái việc mà dạy online thì nó sẽ đáp ứng được cái điều đấy. Ừ. Đúng rồi, thì dạy đâu cũng được, đúng không? Đấy, mà coi như là chỉ để đến giờ lên thôi, chứ còn không cần phải di chuyển nhiều, không cần ra ngoài đường đỡ bị coi như là à, tai nạn, hay là chậm trễ này, là mưa gió. Đúng Có rồi. nhiều hôm đi dạy học trò mà vừa mới định ra đường mưa ầm, thế là cuối cùng là phải đi muộn, phải rời lớp này, phải rời lớp nọ, linh Đúng rồi, tinh cả. thì nên làm cái online đó. Chỉ Đó có có điều thể là những cái thời cái trước tạo ra một cái gì online, không đến chỗ phòng của em đấy, còn em có cái máy camera đấy, mình quay lại từng cái đoạn anh dạy 5 phút 10 phút thôi, chuẩn chỉnh cái đoạn nào xong mình quay đi quay lại cho nó chuẩn chỉnh. Thậm chí anh mặc nó lịch sự lên, đúng không? Tất cả là vạt cái gì đó kiểu kiểu mình sẽ nghĩ ra một cái kiểu gì đó cho mình làm đều. quần đùi Ok, cà vạt đó. còn một điểm gì nữa không? Ok. Ok, vậy mai nha. Thì cái Để tiếp tục. làm chi tiết thì nhiều, nhưng mà nó tập trung chung lại chỉ có như vậy thôi, cho nên bây giờ mình nên hướng đến Nhớ những cái online cảnh đi, nào đúng thời không? gian, và thức dậy Rồi của mình cũng nên xuyên không là gian. trên không Ok. gian. Trên không gian là nếu như dạy online, còn nếu như mình dạy trên Zalo không phải Zalo, là trên YouTube, thì là đó là xuyên thời gian luôn đấy. Xuyên thời gian Tức là luôn đó, tại sao mình không làm cái trước anh hiểu? Tại vì nó hai cái, mình thậm chí có thể quay cái video chuẩn chỉnh đến mất 2 3 ngày mới ra được cái video nhưng đẹp. Ánh sáng của nó, cái video nó là ánh sáng, có ánh sáng nhiều là phải đẹp, làm cái đó trước 2 3 ngày mình đều đặn làm cái video. Ok, see you tomorrow. Have a great day.
Good. Good that you have many classes. Yeah, I'm doing online.